ไปเลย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 ไป
Mẹ tôi gian lao, chỉ tôi nao nao bao nhiêu tháng năm ngược xuôi đường quê. Bàn chân cha tôi, bàn tay anh tôi trải theo mưa nắng cằn cõi nhọc nhằn. Chiếc xe năm xưa cũ thêm son phấn, yêu siêu trong nắng. Tân tao bóng dậy ngồi thân trong đai này, một bên tĩnh mà bàn thắng nhất. Còn cái đặt câu anh ta dẫn được chỉ là bao vào ngày rồi là bao đi qua lắm mình không có con cháu này đâu còn bay rồi bất mà nào chắc không còn ai còn ai chốt ba má tránh ta không anh phải hả đó phải hả à trong mà phun trong này, đấy là mấy miếng trong mấy trong bốn bát kia còn mấy nữa, miên lôi ấy phơi ở huyện Đông Nam này. Giờ này tôi hát bên đời, người người ơi,
trên kia tìm thấy yên bình, cùng bên nhau chia sẻ vui buồn, chuyện mưa sẽ mong vơi bớt, vơi bớt nhọc nhằn. Kêu cái bọc bỏ vô thiếu cha gì nè, nè mấy cái bọc ở đây nè, đâu đâu nhớ cua không, hai con này đủ mày ăn à, con sáng con chiều. Con sáng con chiều con mấy cái con nhận không. Trải theo mưa nắng căng cõi nhọc nhằn, chiếc xe năm xưa cũ thêm dấu mưa liêu xiêu trong nắng tần tảo đi về. À ơi thương thương lắm một năm xuôi vò bè làm đôi, nuôi tôi lớn chuỗi ngày đầy gian khó, tuổi thơ tôi đã lớn lên từ đây, để giờ này tôi hát bên đời. Chung vô nó luôn cả. À nướng. Tìm thấy yên bề cùng bên.
Sao em sao lại đây nhiên? Sao lại đây? Nhiên nữa. Bạn ta là chú khai trai chứ bạn, bạn chỗ bạn. Bạn khai nó là khai, chú nó cũng. Dạ. Từ hướng liêng ở phố nơi nơi làm bằng người ta sợi về lắm nhá tức về lắm như vậy và tôi sợi bằng lại tiếp để giờ nay tôi hát bên người người ơi người nhớ để bàn chân kia tìm thấy yên bình cùng bên nhau chia sẻ vui buồn chuyện người thân mong vơi bớt. Bữa sáng có với nhà nắng ban nó buồn phòn bầm buồn. Bàn tay anh tôi trải theo mưa nắng căn cõi nhọc nhằn.
chiếc xe năm xưa cứu thêm giọt mưa liều xiêu trong nắng tần tảo đi.